Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chắc có lẽ ai cũng biết Trung Quốc là nước phát triển. Tuy nhiên, có rất nhiều phong tục tập quán kỳ dị nhất thế giới. Liệu bạn có tin bố chồng lại hôn môi con dâu ngay trong ngày cưới? Hay video kỳ lạ một thanh niên Trung Quốc, mỗi khi đi làm về, anh ta đều ghé trước cửa nhà người khác để ngửi giày. Và đó chỉ là hai trong vô số các hành động đáng sợ người Trung Quốc được camera vô tình quay lại. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thêm cảnh tượng đáng sợ ở Trung Quốc mà họ không muốn cho thế giới biết trong video này nhé. Chỉ vì một lời thách đấu và để thắng được tiền cược, ông bố chồng đã tự nhiên hôn môi con dâu mình trước mặt quan khách và sau đó nhận tiền từ khách dự đám cưới các bạn à. Trên các con phố ở Trường Sa, Trung Quốc, bạn dễ dàng bắt gặp cảnh những cô gái đứng ở cửa đợi. Theo dân mạng đồn rằng, nơi đây dành cho những chàng trai nước ngoài muốn tìm gia sư 1 kèm 1. Sự chênh lệch về giới tính ở Trung Quốc rất cao, nên con gái Trung Quốc thường rất có giá và các chàng trai phải cung phụng người yêu của mình. Chính vì vậy, dù cô người yêu có làm nũng bằng những hành động rất khó tin ở sân bay, nhưng anh chàng chỉ 7 phần bất lực, 3 phần cam chịu. Camera hành lang căn hộ đã quay lại cảnh chàng trai lén lút trước cửa nhà hàng xóm. Thay vì trộm giày, anh ta lại có hành động khiến mọi người sợ hãi khi lấy giày của người phụ nữ lên ngửi. Ngỡ đâu khóa xe vào cây là an toàn rồi. Nhưng ở Trung Quốc không gì là không thể nếu họ muốn lấy. Để giúp cho các fan hâm mộ có thể quậy hết mình với idol khi xem ca nhạc, nhưng lại không quá mệt mỏi, các pháp sư Trung Hoa đã nghĩ ra cách khiến thế giới phải té ngửa. Vạn Lý Trường Thành là một địa điểm du lịch mà có lẽ ai cũng mong muốn được đến một lần. Tuy nhiên khác với tưởng tượng là bạn có thể chill chill, chụp ảnh tự sướng. Thực tế là nó đông không nhích nổi. Dù đã lớn tuổi, nhưng một thanh niên Trung Quốc lại có phản ứng như một đứa trẻ còn đi mẫu giáo khi gặp bé Na, khiến ai cũng bất ngờ.
这样一路头，那能看呀？那你就打，我来呀。Trung Quốc không hổ danh là đất nước của những điều không tưởng. Các sản phẩm của Trung Quốc luôn khiến mọi người phải đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Nhìn vào con rồng, bạn có thấy ảo ma Canada không? Ông mất, thay vì lựa chọn những bài hát tiếc thương đau buồn, gia đình này lại thuê cả nhóm nhảy múa hát sôi động. Vậy là buồn dữ chưa các bạn? Một cơn mưa sâu đã đổ xuống Trung Quốc. Những con sâu bám đầy trên xe ô tô, trên đường đi, gây nên cảnh tượng chỉ có trong các bộ phim kinh dị. Ở Trung Quốc, có rất nhiều robot phục vụ trong nhà hàng, siêu thị. Tuy nhiên đôi lúc, nó không thông minh như bạn nghĩ. Nên khi bị ngã cầu thang máy, nó cũng gây ảnh hưởng đến khách hàng. Trong bệnh viện cũng có khá nhiều robot phục vụ. Và khi nó làm người bệnh không hài lòng, thì cảnh tượng điên rồ như thế này xuất hiện. Khi hai mẹ con đi sang đường, bất ngờ một chiếc ô tô chạy đến, hất văng mẹ cậu bé. Thế là cậu đã đứng lên, tấn công chiếc xe như một anh hùng thật sự. Tự dưng đang đi thang máy giao hàng, anh shipper không ngờ mình lại bị hai người phụ nữ cưỡng hôn. Rồi, tới công chuyện này. Có ai biết nguyên nhân vì sao? Comment trong phần bình luận nhé. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Niệm luôn rồi. Người Trung Quốc ghiền thức ăn nhanh nhưng lại sợ tăng cân. Nên các quán ăn đã thiết kế loại bàn ghế có thể giúp khách hàng vừa ăn vừa tập thể dục. Nếu tham gia một lớp học của học sinh Trung Quốc, bạn sẽ bất ngờ với những công nghệ tiên tiến mà họ sử dụng, giúp cho bài giảng trở nên sinh động và thu hút hơn. Ngoài ra, với công nghệ này, trẻ nhỏ còn có thể vừa chơi game, vừa thỏa sức sáng tạo. Các bạn có muốn con em mình được học như thế này không? Trung Quốc nổi tiếng với những cây cầu kinh khủng, nhưng đôi lúc họ cũng không muốn thế giới nhìn thấy cảnh những tấm kính của cầu bị vỡ như thế này. 저又搞到这儿来呀！ 야,
要不掉呀？哎，装压一下，好，走。Sẽ như thế nào khi đi tàu điện ngầm mùa lụt? Thực tế, người dân Trung Quốc đã phải trải qua cảnh tượng đáng sợ này khi nước lũ dâng làm ngập các toa tàu. 车厢呢已经到腰了，过腰了。外边看到没？外边水更高，车厢外边水更高。 Mang thiết bị điện tử vào lớp, các em học sinh Trung Quốc đã bị phạt phải vứt bỏ điện thoại, tai nghe không dây của mình vào xô nước. Nếu bạn là giáo viên, bạn sẽ phạt như thế nào? Comment cho mình biết trong phần bình luận. Ông chủ tiệm điện thoại chưa kịp vui vì có khách đến sửa điện thoại thì đã phải chứng kiến cảnh tượng ối rồi ôi của chàng trai. Niệm luôn rồi. Rồi rồi, tới công chuyện này. Trung Quốc đang biến đội quân robot trong phim viễn tưởng thành hiện thực khi phát triển một robot cảnh sát hình cầu được trang bị AI. Nó có khả năng truy đuổi tội phạm và tấn công đối thủ với tốc độ lên tới 35 km/h. Trung Quốc chắc hẳn không bao giờ muốn thế giới biết những con đường rộng lớn của mình lúc nào cũng có thể biến thành những hố tử thần đáng sợ. Tính chen qua cánh cổng đi cho nhanh. Người đàn ông không ngờ mình trở thành nạn nhân bị trấn lột. Một ngày bình thường của siêu thị bán giường nệm ở Trung Quốc. Khách rất đông, nhưng thay vì mua, họ chỉ đến đây để được nằm miễn phí. Cũng là đường hầm xuyên núi, nhưng ở Trung Quốc lại có tấm chắn ở cửa hầm, nhằm ngăn băng tuyết và sương giá làm đóng băng bên trong đường hầm. Một buổi tối bình thường ở công viên Trung Quốc, không biết họ tập môn thể thao gì mà treo cổ lên cây, khiến ai lần đầu nhìn thấy cũng muốn rớt tim. 又升级了，这家伙用一个脖颈带着这么转，吓人了。 Nếu sơ ý để xe máy điện hết pin thì bạn chỉ có nước dẫn bộ về nhà. Thế nhưng ở Trung Quốc, họ có những điểm trao đổi pin sạc rất hiện đại và tiện lợi. Rõ ràng là người đàn ông có thể đi lại bình thường. Nhưng tại sao khi bước lên lề, ông ấy lại di chuyển như một con robot? Bạn nào biết thì comment chia sẻ với mọi người nhé.
Một thanh niên đang đi, tự dưng ngã vô bụi cây rồi nằm im đó. Khi thanh niên khác đến tiểu bậy, thì anh chàng kia mới bất ngờ ngồi dậy, khiến ai cũng hết hồn. Camera giám sát đã bất ngờ quay được hình ảnh đáng sợ khi chiếc xe máy 3 bánh đang đậu, tự dưng lại nổ máy và chạy đi như thể có người đang lái. Tàu điện ngầm Trung Quốc không bao giờ làm thế giới phải thất vọng. Dù chạy với tốc độ lên tới 340 km/h, nhưng lại êm như kiểu nó bay trên mặt đất. Cảnh tượng nào ở Trung Quốc theo bạn là đáng sợ nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!